Có lẽ ai cũng nghĩ rằng Lucifer là chúa quỷ, nhưng vị trí này thuộc về con quỷ với những biệt danh như chúa tể của phân, thần rác rưởi không ai khác đó chính là Beelzebub. Beelzebub là tên gọi bắt nguồn từ một vị thần Philistine, vốn được tôn thờ ở Ekron, và sau đó được đưa vào tôn giáo Abraham làm ác quỷ chính. Beelzebub được biết đến như chúa ruồi, một thiên thần sa ngã đáng sợ chỉ xếp sau Lucifer. Trong thần học, đặc biệt là thiên chúa giáo, Beelzebub đôi khi còn được coi là một tên gọi khác cho chúa tể địa ngục, gần giống với Satan, và là một trong bảy hoàng tử địa ngục trong quỷ học. Chúng ta hãy trở lại với chiến tranh thiên đàng, thời điểm Lucifer bất mãn với việc con người được chúa yêu thương và kích động các thiên thần khác nổi dậy tạo phản. Beelzebub cùng Leviathan là một trong hai seraphim đầu tiên sa ngã và đứng về phe của Lucifer. Hắn là thiên thần cố vấn cho chúa, hắn cũng tham gia trận chiến trên thiên đàng với chức vụ tổng tư lệnh của quân Lucifer. Sau khi bị đuổi, Beelzebub trở thành một trong các hoàng tử của địa ngục thuộc hạ của Lucifer. Beelzebub là một con quỷ cực mạnh, có thể biến thành hình dạng ruồi, gieo rắc những căn bệnh dịch khủng khiếp cho con người và là kẻ tạo ra tục thờ cúng các ác quỷ. Hắn có một người bạn tên Abezethibu đang bị giam ở Biển Đỏ. Hắn từng tuyên bố, ta hoàng tử của địa ngục, ta sẽ thừa kế sức mạnh đó và phá hủy tất cả mọi thứ từ thời kỳ của Adam và con cháu của hắn tạo ra, kể cả khi đó là việc duy nhất ta phải làm. Beelzebub là sinh vật mạnh thứ hai trong Inferno, được đánh giá là con quỷ gần gũi nhất với Lucifer. Quyền lực và ảnh hưởng của Beelzebub lớn đến mức được chứng minh là đủ sức mạnh để thách thức tổng lãnh thiên thần, thậm chí được cho là mạnh hơn Asmodeus. Bên cạnh Lucifer, Beelzebub là một trong những con quỷ được nhắc đến trong kinh thánh Cựu Ước và Tân Ước, như là God of Fleece, vị chúa bẩn thỉu. Trong quá trình khai quật tàn tích thành phố Israel của người Philistine, phát hiện những cổ vật và phù điêu chạm khắc hình ruồi được xác định chính là Beelzebub.